Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya tôi cũng gửi tin nhắn. Bên cạnh bệnh viện tâm thần chạy ra một bệnh nhân bạo lực. Đã vào khu phố của chúng tôi rồi. Hắn có khuynh hướng bạo lực nghiêm trọng. Mọi người ở trong nhà, đừng tùy tiện mở cửa cho người khác. Lúc này cửa nhà tôi nghe thấy tiếng đập cửa. Cứu tôi với. Hắn đang đến rồi, làm ơn mở cửa giúp tôi. Sáng sớm bên dịch vụ nhà đã gửi cảnh báo trong nhóm. Hàng xóm không ngủ bắt đầu kích động. Cái quái gì vậy? Bảo vệ làm cái gì đâu rồi mà lại để một tên tâm thần vào đây. Đến lúc đó trong tiểu khu có người xảy ra chuyện. Các người không thoát khỏi liên quan đâu. Bên dịch vụ nhà vội vàng xin lỗi trong nhóm. Xin lỗi chủ hộ, bảo vệ cũng bị thương bởi bệnh nhân tâm thần. Chúng tôi đã báo cảnh sát. Mọi người ở trong nhà và đừng ra ngoài. Sau đó trả một hình ảnh nhân viên bảo vệ bị thương. Vết thương trên vai của nhân viên bảo vệ giống như bị cái gì đó xé toạc ra. Đây là bệnh tâm thần gì? Là chó điên thì có. Mọi người cẩn thận nhé. Đặc biệt là những người hàng xóm về nhà vào nửa đêm. Phải chú ý. Kẻ tâm thần lấy cái gì vậy? Vết thương này không nhỏ đâu. Bên phía dịch vụ nhà trì trệ chưa trả lời. Tôi nghĩ họ nên bận xử lý vết thương của người bảo vệ rồi. Bên dịch vụ nhà vẫn chưa trả lời. Người đâu? Bệnh tâm thần trông như thế nào? Mặc quần áo gì? Nói luôn cho chúng tôi biết đi chứ. Đúng rồi, đặc điểm gì? Nam hay nữ? Bên dịch vụ nhà vẫn chưa trả lời. Tôi cầm điện thoại di động tìm kiếm tin tức gần đây. Không có tin tức liên quan. Đột nhiên, có một tiếng gõ cửa lớn. Có ai ở đây không? Mở cửa ra. Mở cửa ra, tim tôi đập thình thịch. Đi đến cửa nhìn ra từ mắt mèo. Một người phụ nữ đầy máu đang đứng ở trước cửa. Mặt đầy sợ hãi, thỉnh thoảng hướng về phía sau nhìn. Đây không phải là dì Vương hàng xóm của tôi ở tầng dưới 305 Ngay sao? Lúc này, tiếng bước chân háo hức từ cầu thang. Tiểu Chí, cậu ở nhà đúng không? Làm ơn cứu dì. Hắn thật sự sẽ rớt gì đó. Giọng nói của dì ấy mang theo nỗi sợ hãi và lời cầu xin vô tận. Không có vấn đề gì, dì Vương không thể là kẻ tâm thần đó. Tôi mở cửa ra, nắm lấy dì Vương và kéo dì ấy vào. Tôi đã thấy cánh tay của dì ấy. Lại có cùng một vết thương giống trên vai của nhân viên bảo vệ. Sau khi băng bó đơn giản cho dì Vương xong, tôi tiếp tục quay lại quan sát mắt mèo. Cửa nhà tôi hướng ra hành lang. Bên hành lang là lối thoát hiểm. Một đôi giày da màu đen lọt vào mắt. Quả nhiên là tên tâm thần đó. Quần áo bệnh nhân của ông ta dính đầy máu. Ông ta đứng lì lợ mở cửa thoát hiểm nhìn quanh. Người đàn ông đó là một kẻ điên. Dì đi mua thuốc cho ông nhà. Khi dì quay lại, dì thấy một người đàn ông đầy máu đứng đó. Rồi đột nhiên ông ta lao về phía dì như điên. May mà dì đã tìm cách trốn đi, chỉ cắn vào tay dì một cái. Tôi hơi sốc, mở miệng nói, đây là bị cắn ạ. Dì Vương gật đầu. Nghe đến đây, trong lòng tôi có linh cảm không tốt. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại di động ra và gửi tin nhắn trong nhóm. Bệnh tâm thần ở trong tòa nhà chúng ta, bây giờ ở tầng 4. Dì Vương ở tầng 3 bị cắn rồi. Mọi người hãy cẩn thận, đừng ra ngoài. Hắn rất hung hăng. Cắn, tên tâm thần đó là chó điên mới đi cắn. Tôi xem tin nhắn liên tục gửi tới trong nhóm. Trong lòng có chút hoảng sợ. Nhanh chóng mở các loại trang web tin tức. Không có gì lạ cả. Không gì cả. Thật kỳ lạ. Một bệnh nhân có khuynh hướng bạo lực bỏ trốn. Không có tin tức gì sao? Cửa bên cạnh bị gõ. Bên cạnh là 403. Một thanh niên làm việc và nghỉ ngơi rất có quy luật. Tôi nhớ anh ta từng nói trong nhóm chủ sở hữu, tôi sẽ ngủ trước 10 giờ. Vậy đây không phải là căn bản không nhìn thấy tin tức nhóm sao? Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn trong nhóm. Mọi người có phương thức liên lạc nào của chủ 403 Gã tâm thần đó đang gõ cửa nhà anh ta. Nhanh chóng gọi cho anh ta để thông báo. Khi tôi gửi tin nhắn, bệnh tâm thần bắt đầu nói chuyện. Tôi thấy khó chịu. Giúp tôi mở cửa giúp tôi được không? Hắn đang khóc nức nở, nhưng trên mặt lại không có biểu cảm gì. Có ai không? Làm ơn mở cửa ra. Hắn áp mặt vào mắt con mèo nhà bên cạnh. Quan sát chuyển động bên trong. Tôi nghe thấy tiếng gầm gừ từ bên cạnh. Nửa đêm làm cho không cho người ta ngủ. Trong lòng tôi đang vội, nhìn điện thoại. Đèn nhà bên cạnh đã được bật sáng lên. Tôi nhìn thấy nụ cười trên môi bệnh nhân kia tên tâm thần. Làm ơn giúp tôi. Giúp tôi với, tôi đau quá. Những người chủ tốt bụng này cũng đang điên cuồng tắc A còng 403. Tôi cũng cố gắng kết bạn với 403. 403 đã chấp nhận lời mời kết bạn của tôi. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Tôi đã nói với anh ta nguyên nhân và hậu của một lượt. Đừng mở cửa. Anh ta cũng báo bình an trong nhóm. Cảm ơn mọi người, tôi sẽ không mở cửa. Cảm ơn hàng xóm. Tôi đã thấy tin nhắn rồi. Yên tâm đi, tôi sẽ không mở cửa. Bệnh tâm thần đợi rất lâu, không ai mở cửa. Bắt đầu điên cuồng đập vào cửa 403. Mở cửa ra. Tôi bảo cô mở cửa. Tại sao không mở cửa?
Vài phút sau, không thấy ai mở cửa. Hung một tiếng liền quay đầu nhìn về phía tôi. Tôi bịt miệng nhìn ra ngoài cửa, không dám động tĩnh. Không biết bao lâu, kẻ tâm thần quay đi về phía hành lang, vào phòng tôi, bên kia là 402 và 401. Tôi nhanh chóng thông báo hướng đi của bệnh tâm thần. 401 bệnh tâm thần đến chỗ của mọi người rồi. Đừng mở cửa. Hàng xóm bắt đầu có chút bất mãn. Dịch vụ nhà, đã qua 20 phút rồi, sao cảnh sát vẫn chưa đến? Có báo cảnh sát không vậy? Không biết bên dịch vụ nhà có báo cảnh sát hay không? Dù sao tôi cũng báo rồi, cảnh sát nói đợi chút nữa, chúng tôi sẽ qua đó. Trong lòng dự cảm không tốt càng ngày càng nặng nề. Bên phía dịch vụ tài sản lâu rồi không thấy đâu, cuối cùng cũng có động tính. Cảnh sát đã đến dịch vụ nhà rồi. Chúng tôi lập tức đưa người lên lầu. Nhân tiện, chủ nhân ở các nhà đều đừng ngủ nữa. Cảnh sát phải ghi chép. Ngoài ra còn có chủ sở hữu bị thương. Chúng tôi sẽ cùng nhau đưa đến bệnh viện. Căn bản cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Nhưng tôi thấy dì Vương nằm trên sofa. Trong lòng lập tức lại bắt đầu trở nên căng thẳng. Hơi thở của dì ấy rất nhanh, trên người nóng tới mức không chịu nổi. Khi tôi không biết làm thế nào thì bên cạnh 403 gửi cho tôi mấy tin nhắn. Trong nhà cậu có người bị cắn rồi à? Mau chạy đi, nhanh chóng sang nhà tôi đi. Dịch vụ tài sản không phải là dịch vụ tài sản, chúng đã biến dị rồi. Mau chạy sang đây đi, không có thời gian đâu, chúng sắp đi lên tới rồi. Anh ấy gửi cho tôi một video. Video là ở bệnh viện tâm thần bên cạnh. Không biết chuyện gì đã xảy ra. Một đám mặc áo bệnh nhân, người chạy như điên ra bên ngoài. Một trong những kẻ tâm thần giống như người trong tòa nhà, vồ lấy người phía trước rồi điên cuồng cắn xé. Mà người bị cắn là kẻ tâm thần tối nay. Nhìn thấy điều này, trong đầu tôi chỉ xuất hiện hai chữ thây ma. Sâm Bi Vân Mạc Thi Văn xem không biết bao nhiêu quyển. Bất an trước đó, cũng từ vết cắn kỳ lạ đó. Bây giờ 403 gửi video, hơn nữa là ngồi xác nhận linh cảm không tốt trong lòng tôi. Nhưng nếu là giả thì sao? Huống chi thây ma thì làm sao có ích. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Không có bức xạ hạt nhân, không có biến thể. Tất cả chỉ là dối trá. Tôi đã từng giống như các bạn, tin rằng tai nạn của Chernobyl chỉ là một lĩnh vực đơn giản và rò rỉ. Nhưng sự thật lại mãi mãi vượt quá trí tưởng tượng của bạn và tôi. Tôi thực sự hối hận. Tôi không nên vào phòng thí nghiệm đó, tìm cuốn nhật ký cookie đó. Nếu bạn thấy thời gian này có một video đã đăng, nghĩa là tôi đã bị mật vụ của chính phủ bắt đi rồi. Tôi chỉ muốn nhiều người biết được sự thật này. Thời gian tháng 10 năm 1984. Hôm nay chúng tôi đã chuyển ra thành công một vài nguyên tử. Chúng không có bất kỳ thay đổi nào về tính chất vật lý. Chúng tôi đã thực hiện thành công bước đầu tiên. Trước khi chúng ta có thể vận chuyển vật liệu rắn, chúng tôi vẫn còn rất nhiều vấn đề cần giải quyết. Nhưng chúng tôi tin rằng chúng tôi sẽ làm tốt. Tháng 1 năm 1985. Hôm nay chúng tôi đã vận chuyển thành công một quả táo. Nhưng có một điều khiến chúng tôi lo lắng. Mẫu màu đỏ và xanh lá cây trên bề mặt của táo được gửi về. Nó hơi khác so với quả táo chúng tôi đã gửi trước đó. Chúng tôi cần tìm ra nguyên nhân. Nhưng điều chắc chắn là nó vẫn là cùng một quả táo. Bởi vì hình dạng cấu trúc đều giống nhau. Ngoài ra, chúng tôi cũng đã thử vận chuyển một số sản phẩm điện tử. Tất cả đều an toàn. Mọi thứ đều bình thường. Chúng tôi nghĩ chúng tôi vẫn còn rất nhiều thứ cần hoàn thiện. Mọi người đều không thể chậm lại. Đất nước này cần chúng ta. Tháng 2 năm 1985. Sau khi thử nghiệm trên động vật thành công, hôm nay chúng tôi đã dịch chuyển một con người đầu tiên. Ơn Chúa là anh ấy còn sống. Rất khỏe mạnh. Không nghi ngờ gì, anh ấy là anh hùng của đất nước chúng ta. Bây giờ đã có thể xác nhận rồi. Công nghệ tuyệt vời này đã có thể đưa vào sử dụng rồi. Không phải vì tỷ lệ dị ứng rất cao. Vì vậy, tính thực tế vẫn còn rất hạn chế. Gửi trực tiếp bây giờ vẫn là một vấn đề. Bây giờ chúng tôi đang nghiên cứu một công nghệ mới. Nó có thể giúp chúng ta dịch chuyển một vật thể theo một hướng. Nhưng quá trình này cần rất nhiều năng lượng. Tháng 5 năm 1985, cấp trên của chúng tôi đã chấp nhận đề nghị của chúng tôi. Họ sẽ xây dựng một phản ứng tổng hợp lớn ở đây. Phải. Vì vậy, chúng tôi có những nguyên liệu điện mạnh mẽ. Có một điều thật sự đáng để may mắn. Chúng tôi đã gửi hàng chục đối tượng thử nghiệm. Mọi người đều sống tốt. Nhưng đôi khi họ hành động hơi khác một chút. Những người này đôi khi tuyên bố những điều đã xảy ra trong quá khứ khác với những gì thực sự xảy ra. Họ biết những người mà họ không nên biết. Khi đối tượng thử nghiệm 28 được gửi về, tôi đã học được một ngôn ngữ hoàn toàn mới lạ. Và sau khi thử nghiệm,
Đối với ngôn ngữ thế giới thực, hắn trở nên không biết gì. Tháng 4 năm 1986. Hơn một năm trôi qua, chúng tôi vẫn chưa thành công trong việc loại bỏ bất thường trong sự đối xứng. Chúng tôi không biết nguyên nhân gây ra nó. Hôm nay chúng tôi sẽ khám phá cánh cửa đó. Nó xuất hiện ở phòng thí nghiệm của chúng tôi. Ai biết bên kia có phép màu gì đang đợi chúng ta. Tháng 4 năm 1986, chúng tôi bắt đầu khám phá một vũ trụ hoàn toàn mới. Chúng tôi thấy rồi, người Đức đã chiến thắng trong Thế chiến II. Nhìn thấy sự hủy diệt và chiến tranh của trái đất trong tương lai. Thậm chí còn phát hiện ra những cuộc sống chưa từng tồn tại. Sau khi nhìn thấy tất cả những điều tuyệt vời đó, một số trong chúng ta có những ý tưởng điên rồ. Nếu một lối đi được xây dựng, kết nối những thế giới này, chuyện gì sẽ xảy ra? Sự tò mò của con người luôn đáng khen ngợi. Đúng không? Tháng 4 năm 1986. Thành công rồi, ngày mai tôi sẽ thành công. Đường ống liên kết đã hoàn thành. Đây chắc chắn là phát minh vĩ đại nhất trong lịch sử nhân loại. Một số anh hùng dũng cảm vào đường ống như một người tiên phong. Họ quay lại rồi. Nhưng những người này đều đã báo cáo một số điều kỳ lạ. Một số người trong số họ thậm chí còn tuyên bố nhìn thấy nhiều bản thân ở những nơi khác nhau. Vài tiếng nữa, họ bắt đầu có gì đó không ổn. Những người đi vào đường ống, da của họ từ từ chuyển sang màu trắng. Ý tưởng cũng giống như bị xóa bỏ sự kiện năm 1986. Hôm nay một nguồn năng lượng khổng lồ từ đường ống đến bên kia chảy vào phòng nghiên cứu. Một cánh cổng lạ đã được mở ra. Có rất nhiều sương mù trong cổng thông tin. Tôi chắc chắn có thứ gì đó đang đi qua đường ống. Đã vào thế giới của chúng ta rồi. Những con người đột biến cũng bắt đầu phát điên lên. Chúng đã tấn công chúng ta. Sáng sớm ngày 26/4 năm 1986, hắn đã rất gần như tất cả mọi người ở điểm chiến đấu. Không. Những gì hắn làm còn kinh khủng hơn cả giết người. Chúng ta phải phá hủy tất cả các thiết bị. Nói thật đi, tôi không muốn các bạn tìm thấy nhật ký của tôi. Bởi vì để ngăn hắn, tôi đã làm một số hành xáo cực đoan. Nếu anh thật sự không may khi tìm thấy nhật ký của tôi, vui lòng kiểm tra cẩn thận xung quanh bạn. Nhìn tất cả những gì bạn biết. Có giống hệt như bạn nhớ không? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Bạn đã bao giờ nghe nói về băng video 4 giờ chưa? Nếu không, điều đó cho thấy trình độ con người của bạn không đủ, theo tôi biết. Sau khi quyền của bạn đạt đến độ cao đủ, bạn sẽ bị buộc phải xem cuốn băng này. Tất nhiên, tôi có thể xem đoạn băng này. Không phải vì tôi có bao nhiêu quyền lực. Tất cả chỉ là một tai nạn. À, quên giới thiệu bản thân rồi. Tôi là một nhân viên bí mật của một chính phủ nước ngoài. Nơi làm việc nằm trong pháo đài ngầm của tôi. Trình độ của tôi rất thấp. Thường rất khó để truy cập vào một số bí mật thực sự. Tôi nhớ đó là một đêm khuya. Tôi làm việc muộn ở văn phòng. Lúc đó tôi đang trên đường đến phòng in, lấy một tài liệu. Sau đó tôi nghe thấy tiếng ồn trong phòng họp. Được thúc đẩy bởi sự tò mò, tôi nhìn qua khe cửa. Có khoảng một tá người ngồi quanh bàn làm việc. Và trước mặt họ có một cái ti sáo trông hơi cũ. Sau vài phút im lặng, người đứng đầu phòng họp bắt đầu nói chuyện. Được rồi, trước khi chính thức xem băng, tôi vẫn muốn nhắc lại một số quy tắc cơ bản. Bất kỳ cuộc thảo luận trái phép, hành xáo của nội dung video này sẽ bị coi là xáo phạm thỏa thuận bảo mật, vi phạm luật cơ bản của Hội đồng Nhân loại. Hành động như vậy tương đương với phản bội toàn thể nhân loại. Sau đó, nhân viên trong phòng họp bật đèn. Tôi thấy ông ấy lấy chúng từ trong túi, lấy ra một cuộn băng cũ. Sau khi đặt video vào máy nghe nhạc, trong TV bắt đầu xuất hiện một số hình ảnh. Bắt đầu của băng video, đó là một tuyên bố từ chối trách nhiệm rất cũ. Sau đó là một số biểu tượng kỳ lạ. Bên dưới biểu tượng có dòng chữ Ủy ban ý thức con người. Góc nhìn của băng video tưởng tượng đến một người đàn ông đang diễn thuyết. Bảo vệ và bảo tồn nhân loại, các thành viên của Ủy ban, cảm ơn vì đã đến tối nay. Chúng ta có thể thừa nhận, quá trình đi đến thời điểm này rất khó khăn. Trước khi tôi công bố quyết định của con người,
Hãy để tôi cảm ơn từ tận đáy lòng, đại diện từ các nước trên thế giới. Đối với những quốc gia vẫn không đồng ý, tôi vẫn cảm ơn các bạn đã chấp nhận quyết định của đa số. Đêm nay không phải là chiến thắng, đó là một khoảnh khắc u ám. Sẽ được coi là một cột mốc quan trọng của nền văn minh nhân loại. Đối mặt với những vị khách quý đến thăm hệ mặt trời, chúng ta có hai lựa chọn: tuyệt chủng hoặc chấp nhận thỏa thuận. Tất nhiên, chúng tôi đã lựa chọn rồi. Thời gian sẽ chứng minh đây là quyết định đúng đắn. Cái băng này là cái quái gì vậy? Tôi có thể cảm thấy mồ hôi trên trán đang nhỏ giọt, đang từ từ chảy xuống. Vì vậy, tôi ở đây để thông báo. Chúng tôi chấp nhận khách quý của chúng tôi, những thỏa thuận được cung cấp. Được gọi là loài sao này sẽ làm cho con người trên trái đất, các loài có cơ hội tiếp tục sinh sản và phát triển. Đổi lại, các chính phủ trên thế giới sẽ thực hiện lời hứa. Khi nhìn thấy ở đây, tôi có thể cảm thấy rõ ràng dạ dày mình đang trào dâng. Tôi cảm thấy như mình sẽ nôn ra bất cứ lúc nào. Chúng tôi sẽ tôn trọng quyền thăm trái đất thường xuyên. Vì dinh dưỡng, họ được phép tận hưởng phần lớn dân số thế giới. Tất nhiên, sau mỗi chuyến thăm, phần còn lại của nhân loại trước chuyến thăm tiếp theo, để tiếp tục sinh sản và phát triển. Những gì chúng ta cần làm là tạo ra một thế giới song song, lịch sử giả, để đảm bảo nhân loại, động vật tiếp tục tồn tại như một loài. Lịch sử song song này sẽ chứng minh sự kiện tuyệt chủng hàng loạt chỉ là kết quả của một số yếu tố ngẫu nhiên. Kể từ khi khách đến thăm trái đất vào năm 1346, đến nay đã qua 677 năm. Theo thỏa thuận, thời gian chuyến thăm tiếp theo của họ phải là 5 năm sau. Đó là năm 2028. Thời gian dự kiến sẽ kéo dài cả năm dương lịch. Tôi cảm thấy tim mình run rẩy. Cái chất đen ở châu Âu năm 1346. Tôi không thể tin được những gì tôi thấy. Trái đất chúng ta đang sống là trang trại của nền văn minh ngoài hành tinh. Tôi biết đây là một quá trình đau đớn và lâu dài. Hãy tin rằng công nghệ mới đã xuất hiện. Trong tương lai, chúng ta sẽ thay thế con người bằng những thứ khác. Công nghệ nhân bản sẽ được chứng minh là chìa khóa để cứu nền văn minh nhân loại. Tất cả điều này đã vượt xa trí tưởng tượng của tôi. Thì ra, công nghệ nhân bản hóa ra là vì như vậy mới bị phát minh ra. Cuối cùng, chúng ta phải chấp nhận sự thật rằng Thiên Chúa như một loài liên sao. Họ đã cho chúng ta thấy khả năng của họ. Do đó, đảm bảo sự tiếp tục của chủng tộc Chúa là ưu tiên thực sự của nhân loại. Nhân loại nên cảm thấy vinh dự, có thể đóng một vai trò trong sự tiếp tục của Chúa. Chúng ta hãy luôn tin vào tạo vật. Chúa ơi! Cuốn băng được phát lên hơn vài giờ sau. Chính là người dân các nước lên bục hát một số bài hát nổi tiếng của đất nước mình. Rõ ràng, tôi không đủ can đảm để xem những màn trình diễn hài hước đó. Tôi nhớ đêm đó tôi không ngủ được. Tôi nằm trên giường, cố gắng để bản thân tiêu hóa thông tin này. Tôi biết hôm nay sau khi tôi nói những điều này, tôi sẽ biến mất khỏi thế giới này. Sau đó sẽ có người đến bác bỏ tin đồn, nói rằng tất cả những gì tôi nói chỉ là tin đồn. Nhưng tôi vẫn phải nói với các bạn. Mọi người trên trái đất đều có quyền được biết. Chúc chúng tôi may mắn sau 5 năm nữa. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Ngày sinh nhật, bà nội chuẩn bị 2 chiếc quan tài cho tôi. Một chiếc cho bà ấy, một chiếc cho tôi. Từ đó bố mẹ tôi không bao giờ cho tôi tiếp xúc với bà tôi nữa, cho đến ngày bà mất. Tôi nhìn bà nội nằm trong quan tài. Bà ấy bỗng nhiên mở to hai mắt, nắm lấy tay tôi. Tôi sinh ra khi tôi mất 5 giác quan, chân tay bị đứt đoạn, như một khối thịt sống. Chắc chắn là sống không quá vài ngày. Cả gia đình đều bất lực. Chỉ có ông nội là bình tĩnh. Đối mặt với tôi, người vừa sinh ra, để lại một câu nói không thể giải thích được. Thiên quan trấn sát. Tại sao lại lấy đi 5 giác quan, tứ chi của cháu trai tôi? Sau này ông nội chỉ mang theo tàu thuốc của mình, biến mất suốt 3 ngày. Sau đó khi ông nội trở về, kéo một chiếc quan tài màu đen khổng lồ,
cả người đầy vết thương, tóc trắng như tuyết. Vài ngày sau đó, tôi đã phát triển các chi một cách kỳ diệu. Năm giác quan từ từ phục hồi. Người nhà hỏi ông nội chuyện gì đang xảy ra. Ông ấy không nói gì cả. Từ đó đến nay, tôi, một người 20 tuổi như một đứa trẻ bình thường. Cho đến sau này tôi nói đùa với bà nội, làm cho cuộc sống của tôi hoàn toàn thay đổi. Tôi càng ngày càng tiến gần với sự thật đó. Tôi lớn lên ở nông thôn. Cha mẹ cũng bận rộn, lớn lên cùng ông bà. Đặc biệt là bà nội thường rất yêu thương tôi. Bà tôi hỏi tôi một câu hồi trung học. Tiểu Túc à, nếu bà nội rời bỏ con sẽ làm gì? Nếu bà nội đi rồi, cháu sẽ đi với bà tôi. Hôm sau bà nội chuẩn bị 2 chiếc quan tài. Một chiếc là của bà ấy, một chiếc là của tôi. Bố mẹ tôi sợ đến mức cho tôi về trường và bảo sau này không được tiếp xúc với bà nữa. Năm thứ 4, bà nội mất rồi, đi một cách lặng lẽ. Nhà tang lễ của bà nội nằm ở trong sân. Ngay khi tôi bước vào, tôi nhìn thấy bức ảnh đen trắng của bà tôi. Chụp ảnh bà nội với sắc mặt rất rõ ràng, mặt nghiêm túc. Nhưng tôi lại hoảng sợ trong lòng. Không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy như bà đang cười với tôi. Trông giống như trong quan tài. Bà nội nằm yên lặng trong quan tài. Mặt nhợt nhạt, môi hơi mở, hình như có gì muốn nói. Bỗng nhiên bà nội trong quan tài mở to mắt, nắm lấy tay tôi. Tôi sợ đến nỗi chân mềm nhũn, suýt nữa thì tè ra. Ông nội ở một bên buồn bã nói. Nếu biết trước thì ông đã không cho cháu gặp bà ấy. Lần cuối cùng. Tệ thật. Tất cả người lớn trong nhà đều vây quanh, làm mọi cách để bà nội buông tay. Nhưng không có tác dụng. Mẹ tôi ở một bên vội đến mức khóc lóc. Mẹ à, Tiểu Túc còn trẻ. Sao mẹ có thể lại muốn Tiểu Túc cùng chôn theo chứ? Lúc này tôi chợt nhớ ra. Những gì tôi nói với bà tôi hồi trung học khiến lông tơ tôi dựng đứng. Ông nội ở một bên thở dài, hút thuốc. Cuối cùng đã đưa ra quyết định gì đó. Bà xã, bà yên tâm. Tiểu Túc sẽ được chôn cùng bà. Lạ thật, lời của ông nội được nói ra. Bà nội đang nắm tay tôi, chậm rãi đặt xuống. Chỉ là đôi mắt kia còn không chịu nhắm lại, nhìn thẳng vào tôi. Sau khi trở về nhà, sắc mặt ai cũng khó coi. Bố tôi không ngồi được, đến trước mặt ông nội nói. Bố à, thật sự muốn để Tiểu Túc đi chôn cùng mẹ sao? Ông nội ngồi im lặng ở cửa. Sau đó, cơ thể bà nội đã để trong sân trong 3 ngày. Sáng ngày thứ 4 thì đem chôn. Đêm đó, tôi ngủ trong căn phòng mà tôi từng ngủ với bà tôi. Ban đêm ông nội hình như lại có việc đi đâu đó rồi. Trong lúc mơ màng, tôi ngủ thiếp đi. Cũng không biết đã qua bao lâu, tôi nghe thấy tiếng cửa mở ra. Tôi thấy bà tôi đi về phía tôi. Bà ấy vẫn nằm bên cạnh tôi như trước. Bà nội đưa tay ra, nhẹ nhàng xoa đầu tôi. Tôi dụi mắt, nhìn kỹ bên cạnh tôi. Chỉ một cái nhìn khiến tôi lập tức sợ hãi ngồi sụp xuống đất. Đây không phải là mơ. Bà nội thật sự nằm bên cạnh tôi. Ơ! Tôi sợ đến nỗi hét lên. Chân tôi mềm nhũn, vội vàng cầu xin bà nội. Đừng giết con là cháu trai của bà. Tiếng hét kinh hoàng của tôi làm cha tôi, chú hai chú ba bị kéo hết đến đây. Chú ba mắng. Ai đã đào xác mẹ tôi ra? Không ai biết phải làm gì. Bởi vì ông nội đã nói trước khi rời đi, bất kể chuyện gì xảy ra, phải đợi đến khi ông ấy quay lại mới lên kế hoạch. Đúng trưa ngày hôm sau, ông nội cuối cùng cũng về. Cùng ông ấy trở về còn có một thiếu nữ. Cô gái và tôi bằng tuổi nhau, trông trong sáng và dễ thương, mặc một chiếc váy trắng, giống như một thiên thần. Cô gái nhìn thi thể của bà nội, sau đó nói. Chuẩn bị 2 chiếc quan tài, một chiếc cho bà già, một miếng cho hắn. Tầm mắt thiếu nữ bỗng nhiên rơi vào trên người tôi. Bố mẹ tôi nghe xong liền lo lắng, hét lên với cô gái. Cô thật sự muốn con trai tôi chết cùng bà nội nó sao? Sắc mặt ông nội tôi lập tức trở nên tức giận. Không được vô lễ. Thiếu nữ nhàn nhạt nhìn cha mẹ tôi.
Nếu không phải vì ông của bạn đã từng tốt với tôi, thêm vào đó quỳ xuống cầu xin, mấy người nghĩ tôi sẽ đến đây sao? Ông nội tôi thế mà quỳ xuống cầu xin cô gái trước mắt này. Tôi ngạc nhiên nhìn ông nội. Tôi có chút không phục, hỏi: vậy tại sao bà tôi lại muốn hại tôi? Cô gái nhếch khóe môi, giọng nói lạnh lùng vang đến tai tôi. Theo lý thuyết, bà của bạn sẽ không làm hại bạn. Nhưng mọi thứ của bạn đều không phải của bạn. Là ông bạn ở thiên quan ngày hôm đó đi cướp được. Bây giờ là lúc lấy lại rồi. Tôi sinh ra không có tay chân, cũng không nắm giác quan. Chính ông nội đã khiến tôi trở lại bình thường. Nhưng tôi không bao giờ ngờ tất cả mọi thứ của tôi hóa ra là cướp được. Dưới sự kiên trì của ông nội, cả nhà không có cách nào, chỉ có tin lời cô gái kia. Buổi tối, trong sân có 2 chiếc quan tài. Một chiếc quan tài màu hồng, một chiếc quan tài màu đen. Rõ ràng cái quan tài màu đen đó là của tôi. Trước khi bị chôn cùng, cô gái gọi tôi vào nhà một mình. Tôi có vài điều muốn hỏi anh. Tối nay anh sẽ được chôn cùng bà nội. Tờ giấy bùa này sẽ giữ cho anh bình an. Cô gái lấy từ trong túi ra một tờ giấy màu vàng. Chôn lúc 12 giờ đêm nay, chuẩn bị đi. Sáng hôm sau sẽ đào anh ra. Bạn yên tâm, chỉ cần có tôi ở đây, anh sẽ không có chuyện gì đâu. Cô gái nói xong liền rời khỏi đây. Sau đó ông nội vào. Tay ông ấy nắm chặt lấy tôi. Tiểu Túc, ông nội có lỗi với con. Không cần quan tâm có vấn đề gì xảy ra tối nay. Con phải sống thật tốt. Nghe ông nội nói vậy, tôi cảm thấy một chút bất an. Như thể ông ấy đang nói lại lời nhắn nhủ sau khi chết. Thời gian nhanh đến 12 giờ sáng. Tôi bước vào quan tài với cả gia đình đang theo dõi. Không gian quan tài rất nhỏ, lật người cũng rất vất vả. Cũng không biết đã qua bao lâu, quan tài lắc mạnh một chút. Rồi tôi nghe thấy tiếng sột soạt trên quan tài. Âm thanh của cát đá. Rõ ràng đó là âm thanh của đất đá đổ trên quan tài. Nỗi sợ hãi vô hạn lan tràn đến trái tim tôi. Tôi cảm thấy tay chân mình lạnh toát. Tiếng xào xạc kéo dài 5 phút. Sau đó cả thế giới quá yên tĩnh. Không khí trong quan tài ngày càng mỏng đi. Tôi cảm thấy khó thở. Cũng không biết đã qua bao lâu, tôi cảm thấy lạnh lẽo xung quanh. Dưới thân thể tôi hình như có thêm cái gì đó. Mềm mại, rất có kết cấu của thịt. Đầu tôi nổ tung. Bên dưới tôi có một người sống. Lúc này điện thoại của tôi bỗng nhiên tự sáng lên. Một tin nhắn xuất hiện trên màn hình điện thoại. Tiểu Túc, đừng về nhà. Đừng về nhà. Cô gái đó là người xấu. Bạn phải tránh xa cô ta. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Điện thoại rơi vào sở thú. Gấu 2 chân đi tới, nhặt điện thoại và đưa cho tôi. Nhân tiện còn xoay một vòng tròn. Video được tải lên trực tuyến. Cả mạng cười điên cuồng. Nó giống như một cái lớp. Nhân viên sở thú đóng vai gấu phải không? Ha ha, lưng tôi lạnh khi xem những lời này. Đưa cùng với điện thoại di động còn có một chiếc lá. Vết chảy xước trên lá tạo thành 2 chữ cứu tôi. Vết chảy xước trên lá rất thô, giống như khắc từng cái một bằng móng vuốt gấu. Lưng tôi đổ mồ hôi lạnh. Cứu, không phải là con gấu đó đang cầu cứu tôi sao? Lúc này giám đốc vườn thú gọi điện thoại. Video bạn đăng hôm qua đã đạt 5 triệu like rồi. Vé vào sở thú của chúng tôi bán hết rồi. Sở thú chúng tôi muốn tận dụng khi mời bạn đến làm một live sở chim đặc biệt. Không biết 3 ngày sau bạn có tiện. Tôi không muốn đi, nhưng giá chào của giám đốc thực sự quá cao. Ngày hôm sau, tôi đã cố gắng rất nhiều để chen vào đám đông. Phát hiện hôm qua con gấu nâu đó nhảy càng vui vẻ. Đầu tiên hơn. Cậu ta lật ngược trong không khí, sau đó 2 móng vuốt gấu vẫy lên xuống. Toàn thân lắc trái lắc phải, trông rất nhịp điệu. Tôi càng nhìn động tác càng quen. Trong đầu bỗng nhiên có một tia sáng. Con gấu nâu này không phải là đang nhảy sao? Trong phòng live sở chim cũng có rất nhiều người nhìn ra. Ha ha. Đây không phải là giả sao? Thật sự không phải nhân viên sở thú giả vờ sao? Ha ha ha. Nhưng trong mắt rất náo nhiệt. Tôi giật lưỡi, không biết phải nói gì. Nhưng ngay lúc này, động tác kia đột nhiên dừng lại. Con gấu ngẩng đầu lên và nhìn tôi trong 5 giây, sau đó hét vào mặt tôi, khiến nhiều du khách chạy tán loạn. Gấu nâu liều mạng vung vẩy, giống như muốn xé xác người ta. Tôi đứng đó nhìn con gấu kia. Hắn ở ngay dưới mũi tôi, không biết có phải là ảo giác của tôi không. Trong ánh mắt hắn giống như viết đầy 2 chữ cứu ta. Tôi đã tạm dừng live sở chim. Nhìn sắc mặt tôi không tốt lắm. Nhân viên sở thú đưa tôi đến phòng nhân viên. Lát nữa giám đốc cũng đến. Giám đốc trông khoảng 50 tuổi, là một ông già tốt bụng.
Trên vai hắn có một con vẹt xanh đỏ, đôi mắt to bằng hạt đậu xanh. Nhìn thấy tôi, giám đốc Dương Viên vẫn chưa xong việc. Con vẹt nói chuyện trước, dính răng. Lúc này tôi mới để ý bánh bao rau rền bị dính vào răng. Nhưng tôi nhanh chóng cảm thấy một chút sợ hãi. Động vật của sở thú này tất cả đều thông minh hơi quá đáng. Hiệu quả livestream của bạn vừa rồi rất tốt. Vé sở thú của chúng tôi, số lượng bán hàng lại tăng lên nhiều hơn một chút. Có vẻ ý tưởng cho động vật biểu diễn là khả thi. Đời đắc nghĩa là sao? Hãy để động vật biểu diễn. Chẳng lẽ những điệu nhảy này tất cả đều là qua đêm bắt gấu nâu học? Đầu óc tôi rối tung lên. Các người, đây không phải là một chương trình động vật bất hợp pháp phải không? Tôi nhìn hắn hoài nghi. Sao lại thế? Dương Viên khoát tay, vẻ mặt đột nhiên lộ ra một cảm giác kỳ lạ. Sáng hôm sau, tôi lại đến sở thú như đã hẹn. Chỉ là lần này đi cùng tôi và anh trai tốt của tôi. Học luật từ nhỏ. Sau khi tốt nghiệp, anh ta vào một đơn vị bí mật nào đó làm việc. Hôm qua tôi vừa rời sở thú, tôi đã gọi cho anh ta. Sau khi xem video tôi quay khi livestream, hắn chìm trong suy nghĩ. Gần đây cổ thật đã nhận được mấy cái báo cáo về người mất tích. Ngoài báo cáo mất tích ở thành phố Anh, còn có mấy người sau khi từ xa đến thành phố Anh mất tích ở thành phố Anh. Giọng nói nghiêm túc, tôi nghe thấy rùng mình. Nhà tư bản quái vật nào có thể ép người thành gấu, buộc họ học nhảy? Nhị Cương cảm thấy có thể là một vụ án lớn. Vì vậy, tạm ngừng nghỉ ngơi, đến xem với tôi. Sở thú này đang làm cái quái gì vậy? Ngay khi tôi mở ra, người dùng livestream lần lượt lên mạng, cuối cùng cũng đợi được bạn. Còn muốn xem gấu nâu nhảy ha ha. Hôm nay không biết tại sao, chuồng gấu đã đóng. Nhân viên sở thú giơ tay tự xếp hàng đến cửa, nói vì lý do thể chất động vật, chuồng gấu tạm thời đóng cửa. Cư dân mạng trong phòng livestream liên tục thở dài. Tôi cũng hơi lo lắng. Hôm qua con gấu đó đã hét lên, sẽ không bị trừng phạt đâu. Không thấy gấu. Livestream còn phải tiếp tục. Chúng tôi sẽ trải đến núi khỉ. Cơ sở vật chất của núi khỉ và gấu khác nhau. Gấu nâu và du khách còn có khoảng cách an toàn nhất định. Nhưng ở núi khỉ, tất cả đều tự do rải rác khắp công viên. Tiếp xúc không xa với khách du lịch. So với vườn gấu, ở đây có vẻ bình tĩnh hơn một chút. Tất cả các con khỉ đều sạch sẽ và ngoan ngoãn. Một cô gái lấy ra một quả đào, đưa cho con khỉ nhỏ ở một bên. Con khỉ nhỏ còn đầy đi mấy cái, lúc này mới lấy quả đào đi ăn. Trước khi ăn, cậu ấy còn cúi đầu chào cô gái nhỏ. Nhị Cường nhìn xem nhíu mày. Động vật ở đây cũng rất con người. Nói chung, đuổi theo thức ăn là bản năng nguyên thủy nhất của động vật. Nhưng đối với những con khỉ này, thức ăn dường như chỉ là đạo cụ của chương trình. Con khỉ nhỏ dùng tay lau quả đào, cảm thấy sạch sẽ, cắn một miếng ở chậm. Hết lần này đến lần khác, hành động nhẹ nhàng như ăn livestream. Đột nhiên, một con khỉ bên cạnh tôi, một tên cướp điện thoại của tôi. Sau đó tôi bất lực nhìn cậu ta nhấn màn hình, chuyển điện thoại sang chế độ selfie, nhắm điện thoại vào chính mình. Góc nhìn trong phòng livestream nhanh chóng biến thành một khuôn mặt khỉ. Ha, điện thoại của người dẫn chương trình có bị cướp không? Trong phòng livestream rất náo nhiệt. Tôi và Nhị Cường liếc mắt nhìn nhau, mồ hôi lạnh. Những con khỉ này không phải đều là người sao? Sau đó livestream còn tuyệt vời hơn. Trong sở thú này, khỉ đột biết đấm bốc, con rắn sẽ bò thành một con đười ươi, hổ sẽ hôn người qua cửa sổ kính. Ngay cả khi không có gấu nâu nhảy múa, dưới sự nỗ lực của các loài động vật khác, khách du lịch vẫn hài lòng. Nhà gấu trúc nhỏ ở trung tâm sở thú, hàng chục con gấu trúc con nằm rải rác khắp nơi trong sân vận động, tương tác thân mật với khách du lịch. Một chị gái giơ nước trái cây lên, gấu trúc nhỏ cắn ống hút, hài lòng uống nước cam. Tất cả, biểu cảm của hai người mạnh mẽ ngày càng nghiêm trọng, và mạnh mẽ cúi đầu và đưa tay ra, chạm vào bụng gấu trúc con. Chạm vào, sắc mặt hắn thay đổi. Vừa vặn thời gian livestream kết thúc đã đến. Tôi tắt livestream. Khi thăm hỏi tìm thấy gì? Nhị Cường hít một hơi thật sâu, nắm lấy tay tôi, cũng đặt trên bụng gấu trúc con. Tôi sẽ cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng sờ tôi liền phát hiện lông của gấu trúc nhỏ. Nhẹ nhàng bóp, nhặt một lớp lông, giống như lông của anh ta, dường như không kết với xác thịt. Tôi chợt nhớ ra một chuyện cách đây không lâu. Nhật Bản có tin tức, một người đàn ông muốn trở thành một con chó. Vì vậy, Giá Cao đã đặt mua một bộ áo khoác da chó. Người đàn ông mặc chiếc áo da chó này, bảo bạn gái đeo vòng cổ cho anh ta, cắt bắp chân, đi bộ như một con chó mỗi ngày. Nhìn gấu trúc nhỏ cỡ chó cỡ trung bình trước mặt, tôi nhíu mày thật chặt. Dưới thân thể nhỏ bé như vậy thật có thể giấu một người sao? Điện thoại rơi vào sở thú quay. Gấu nâu đi tới bằng hai chân, nhặt điện thoại và đưa cho tôi. Đưa cùng với điện thoại di động còn có một chiếc lá. Vết chảy xước trên lá tạo thành hai chữ cứu tôi. Chúng tôi quyết định để tìm hiểu những bí mật ẩn giấu của nhóm sở thú này. Vì vậy, sau khi sở thú đóng cửa, tôi và Nhị Cường trốn trong phòng tắm ở góc phòng, tránh được sự kiểm tra của nhân viên sở thú. Khi chúng tôi quay lại thì đã là chiều tối. Trong công viên không có ai, đèn đường trong sở thú đã tắt. Đèn luôn sáng, chỉ có vườn gấu. Tôi và Nhị Cường nắm tay nắm chân chạy qua. Trên đường đi không bị cản trở, thậm chí không nhìn thấy hình ảnh cá nhân. Nhưng bên trong người gấu lại náo nhiệt. Nhị Cường và tôi đã leo lên một ngọn núi giả không xa chuồng gấu. Sau khi chúng ta nhìn rõ bên trong nguồn gấu, tất cả đều ngạc nhiên, chỉ thấy vườn gấu náo nhiệt, động vật và con người chen chúc nhau, nói chuyện với nhau, thỏ cưới trên đầu hổ, nói chuyện nhiệt tình với chim hồng hạc ở một bên. Tinh Tinh cầm điện thoại di động chơi pha pha. Ban ngày con gấu trúc nhỏ dễ thương đó, lúc này trong tay cầm một lon bia, nói chuyện và cười với chim cánh cụt. Tôi và hai người đứng đầu đều xem. Đây là cảnh đoàn kết sức thú gì vậy?
Đèn trong vườn gấu sáng rực rỡ, Dương Viên đứng ở trung tâm, la cho các loài động vật có mặt tại cuộc họp. 2 ngày này, doanh thu vé vào cửa vườn thú của chúng ta đạt mức cao mới. Sở thú của chúng tôi có thể vượt qua khó khăn này, tất cả đều dựa vào sự nỗ lực không ngừng của mọi người. Dưới đây là những nhân viên xuất sắc của quý này. Đồng chí Lưu Kiến Quốc lên phát biểu, trong tiếng vỗ tay của động vật. Một con khỉ bước lên sân khấu. Khi tôi nhìn thấy con khỉ đó, tôi đã bị sốc. Đây không phải là kẻ ban ngày. Chú khỉ đã cướp điện thoại của tôi. Chú khỉ bước lên bục, lấy bài phát biểu đã chuẩn bị sẵn ra. Thưa Chủ tịch Dương, bạn thân mến, chào buổi tối. Bài phát biểu của anh ấy rất xúc động. Nhiều con vật trên sân bắt đầu lau nước mắt. Dùng điện thoại di động tìm ra tư liệu của Lưu Kiến Quốc. Lưu Kiến Quốc sinh năm 1977. Năm 1997, anh gia nhập sở thú này với tư cách là người chăn nuôi. Một người trung niên trông thật thà, đang cười ngây ngốc. Điều khó tin hơn là vợ và con của Lưu Kiến Quốc cũng đều làm việc ở sở thú này. Nỗi sợ hãi khủng khiếp đã chiếm lấy tôi trong khoảnh khắc đó. Sau khi con khỉ nói xong, phong cách của Dương Viên chuyển biến. Nhưng sở thú của chúng ta cũng tuyệt đối không cho phép ai phá vỡ sự hòa hợp này. Đưa gấu nâu lên đây. Khi anh ấy hét lên, tôi thấy bánh xe trong vườn gấu mở ra. 2 con hổ tóm một con gấu nâu chậm rãi đi vào. Gấu nâu là con gấu nâu nhảy bờ dích đan. Nhưng giờ phút này, cậu ta trông bơ phờ, ngay cả bước chân cũng không vững. Dương Viên trưởng đến bên cạnh hắn, ngồi xổm xuống người hỏi Hùng Khang Huệ, cậu còn muốn nói gì nữa? Tôi không nên vì ham muốn riêng của mình phá hủy sự hòa hợp của sở thú. Tôi tốt nghiệp trường 2 năm trước. Môi trường xã hội không tốt, sinh viên của chúng tôi không thể tìm được việc làm, nhưng sở thú không quan tâm. Tôi không có kinh nghiệm, bắt tôi học từ đầu. Tôi không nên luôn nghĩ đến việc nhảy việc. Không sao, biết sai có thể thay đổi là đứa trẻ ngoan. Chào mừng bạn một lần nữa trở về với gia đình sở thú của chúng tôi. Những con vật đứng xung quanh cũng vỗ tay. Nhìn này, tôi cảm thấy vô lý. Đột nhiên trên đầu tôi và Nhị Cường, một giọng nói lớn bất thường vang lên. Du khách xâm nhập. Nói lại đi, có người xâm nhập. Ánh mắt của tất cả động vật đều bị thu hút. Tôi và Nhị Cường sai lầm ngẩng đầu lên. Trước mắt là con vẹt mắng có rau trên răng. Cảnh này thật sự quá kích thích. Vô số hổ, linh dương, khỉ chạy đến. Tôi và Nhị Cường quay người chạy, nhưng người 2 chân làm sao có thể chạy được hơn 40 con. Và Nhị Cường chỉ có thể hy sinh bản thân để và cuối cùng tôi đã thoát khỏi cái sở thú khủng khiếp này. Không chút do dự, tôi lập tức gọi cảnh sát bằng điện thoại di động. Nửa tiếng nữa, cảnh sát đến hiện trường. Nhưng điều khiến tôi bị sốc là cảnh sát đã kiểm tra tất cả các con vật. Tất cả các bằng chứng cho thấy đây là những con vật thật, hoàn toàn không phải do cái gọi là con người biến đổi thành. Dương Viên mỉm cười nhìn tôi, nhưng tôi luôn cảm thấy dưới nụ cười đó che giấu nỗi kinh hoàng cực độ. Kể từ ngày đó, Nhị Cường đã mất tích, không ai biết hắn đi đâu. Nhưng tôi biết, hắn nhất định là bị Dương Viên biến thành một con vật trong sở thú. Khoảng 1 tháng sau, tôi lại lẻn vào sở thú. Tôi đến công viên gấu, phát hiện công viên gấu đã mở cửa bình thường rồi. Khu vực gấu vẫn sôi động như mọi khi, dường như có thêm một vài con gấu nâu mới ở đó. Chỉ thấy họ vui vẻ nhảy, đưa tay chào hỏi tất cả khách tham quan. Trong mắt mọi người, chân tay của họ quay đầu thường xuyên trước và sau, lại một lần nữa bắt đầu nhảy lên điệu nhảy của mình. Tiếng cười của du khách trong công viên gấu. Nhưng chỉ mình tôi để ý, một trong những con gấu nâu dường như nhận ra tôi. Mắt anh ấy luôn ở trên người tôi. Tôi biết anh ấy có thông tin quan trọng cho tôi. Khi tôi đang sửng sốt, vô thức Dương Viên đi đến bên cạnh tôi. Bạn thấy sở thú này thế nào? Tôi không biết phải trả lời thế nào, chỉ có thể im lặng. Ngay khi chúng ta đang bế tắc, một trận động vật hoang dã gầm lên. Con gấu nâu vừa nhìn chằm chằm vào tôi, đột nhiên trở nên hung ác. Hắn lại bay cao qua khu vườn gấu, tiến ra nơi giam giữ anh ta. Gấu nâu lao thẳng về phía tôi và Dương Viên trưởng. Ánh mắt Dương Viên trưởng lập tức tối sầm lại, lấy một cái nút từ trong túi ra. Tôi nhìn thấy con gấu nâu kia đột nhiên cơ thể bị sốc, bắt đầu run rẩy, sau đó ngã xuống đất trước khi hoàn toàn bất tỉnh. Hình như tôi nghe thấy tiếng con gấu nâu kia gọi, đừng tin, chạy mau.